Hello, Nhân xin chào tất cả quý bà cô chú, anh chị em mình. Hôm nay Nhân xin gửi đến cả nhà mình một bài tân cổ được mang tên Chiều Thu Quê Mẹ, sáng tác của em Trang Thanh Xuân. Qua đây Nhân cũng cảm ơn em gái Trang Thanh Xuân gửi bài hát Chiều Thu Quê Mẹ cho anh hát nha. Xin cảm ơn em rất nhiều, mến chúc em thật nhiều sức khỏe. Lòng con căng căng mơ màng lời ru, con trở về đây sau những tháng ngày bôn ba đất khách. Nhìn thấy mẹ già nua mà con thầm trách riêng mình. Cuộc sống mưu sinh xa mái gia đình, để mẹ hiền mỏi mòn trong đời, đứa con khờ còn dời dời trời xa. Đêm từng đêm mắt mẹ lệ nhòa, mong con trẻ nên sầu lo thương nhớ. Công việc bộn bề và cách trở đò xe, nay về đây mà lòng con nghe thổn thức. Đời tớ cực vất vả vì con đâu ngại sức hao gầy, chỉ mong sao cho con được đủ đầy. Nhà mình nghèo bữa nắng bữa nhau, mẹ lặn lội thân co tần tảo vì con. Trên vai mẹ hiền nặng gánh lo toan, dầm mưa dài nắng mỏi mòn thân xác. Tình mẹ cho con như gió thu vào vàng, mong con được mạnh lành thành đạt mẹ vui. Làm xa cùng chúng bạn, để mẹ hiền năm tháng mỏi mòn trong phần làm thuê, nhiều lúc thấy chạnh lòng thương nhớ mẹ nên đôi dòng lệ. Bao năm xa cách quê hương là bảy năm khắc khoải. Mẹ ơi nay con trở về đây tìm lại câu mẫu tự thân.
tình. Mẹ hãy vì con mà vì sức khỏe vẹn vinh, con trở về đây mẹ con mình đoàn tụ. Con ở lại rồi đừng héo ruột mẹ ơi, con thèm tiếng mẹ ru hời ngọt ngào ấp ủ trong đời con. Dù đây gặp bốn phương trời, ở đâu cũng chẳng bằng nơi quê nhà. Tình mẹ sông dài biển rộng bao la, con càng lớn khôn thì mẹ càng già càng yêu. Vậy mà con chưa làm tròn chữ hiếu, nay thấy lòng con đã hiểu mẹ ơi. Ai còn mẹ ở trên đời, xin đừng để mẹ lệ rơi khổ sâu. Muôn phiền thức trọn đêm thâu, chỉ mong con ở nơi đâu quay về. Ngọt ngào câu hát tình quê, chiều thu em hạ con về mẹ. Trong niềm hạnh phúc rạng ngời chiều thu. Nhân xin cảm ơn quý bà cô chú và anh chị em rất nhiều. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Bye bye.